Bạn mới bắt đầu giao dịch Forex và thường xuyên nghe đến khái niệm biểu đồ nến Nhật nhưng chưa thực sự hiểu nó là gì và những thông tin mà nó cung cấp. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá cách đọc biểu đồ nến Nhật một cách nhanh chóng và dễ nhớ. Cùng xem chúng ta có thể tận dụng được những cái thông tin gì trong biểu đồ này phục vụ cho việc giao dịch Forex nhé. Và đây là những cái nội dung chính mà tôi sẽ giới thiệu trong video này. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu lần lượt 4 nội dung như hiện ở trên màn hình. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, cùng tìm hiểu biểu đồ nến Nhật là gì. Nến Nhật là một phương pháp biểu diễn biến động giá của tài sản trên biểu đồ. Mỗi cây nến Nhật thể hiện 4 thông tin chính, đó là giá mở cửa, giá đóng cửa, giá cao nhất và giá thấp nhất trong một khoảng thời gian nhất định. Đó có thể là 1 phút, 1 giờ hay là 1 ngày. Cái khoảng thời gian đó được gọi là khung thời gian. Và trong các cái nền tảng giao dịch, ví dụ như là MetaTrader 4, MetaTrader 5, Ctrader hay là một cái nền tảng riêng do sàn phát triển nào đó, thì chúng ta sẽ có thể gặp nhiều khung thời gian khác nhau từ M1, M5, H1, H4, vân vân cho đến khung lớn nhất đó là khung MN. Khung MN là khung tháng, tức là cứ hết một tháng thì nó hình thành xong một cây nến. Khung W1 là khung tuần, cứ sau một tuần thì nó hình thành xong một cây nến. D1 là daily, là sau một ngày nó hình thành xong một cây nến. Thế còn H là viết tắt của hour, là giờ, M là viết tắt của minute. Con số phía sau H hoặc là M thì nó là cái khung thời gian tương ứng hay là số giờ, số phút tương ứng hình thành xong một cây nến. Và tập hợp các cái cây nến Nhật này thì nó tạo thành biểu đồ nến Nhật với những cái mô hình giá và mô hình nến khác nhau. Việc của chúng ta đó là chúng ta sẽ đi tìm hiểu về những cái mô hình nến, những cái mô hình giá này. Từ đó chúng ta sẽ đi phân tích thị trường và tìm kiếm những cái điểm vào lệnh hợp lý. Về cách đọc một cây nến Nhật, hãy tưởng tượng mỗi cây nến Nhật như một câu chuyện. Một cây nến dài thể hiện sự biến động mạnh, bóng nến dài cho thấy nó từ chối giá hoặc là biến động thất thường. Bạn có thể biết thị trường đang có lực mua mạnh hay là lực bán mạnh chỉ trong nháy mắt. Đây, ví dụ các bạn có thể nhìn trực tiếp vào cái biểu đồ như thế này. Đó, thì những cái vị trí như thế này các bạn có thể thấy được luôn là một cái lực mua rất là mạnh của thị trường. Và khi thị trường nó có những cái lực mua mạnh như thế thì chúng ta hoàn toàn có thể mua đuổi theo. Đó, và các bạn thấy này, khi nó lên được một khoảng thì nó sẽ có một cái sự phân vân nhất định. Thực chất ở trong cái phần này chính là nó tích lũy giá. Và khi nó có một khoảng thời gian tích lũy nhất định thì nó lại đi lên ở những cái khoảng tiếp theo. Và ở đây thì các bạn thấy nó cũng đi lên rất là nhanh như thế này. Ở trước đó thì chúng ta có những cái nhịp giảm. Ở những cây nến nhỏ như thế này cho thấy là thị trường nó có lực giảm nhưng mà lực giảm là không mạnh. Tuy nhiên đến cái vị trí này thì ở đây nó đã bị đạp xuống rất là mạnh. Đó, và các bạn thấy nhìn vào các cây nến như thế này, các bạn đọc được tâm lý của thị trường thì các bạn sẽ có thể có những cái lệnh giao dịch rất là đẹp. Đó. Thì cái tình huống này nhé, khi mà giá nó bị đạp xuống rất là mạnh như thế này, nó có một cái nhịp nó quay trở lại thì chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện những cái lệnh bán tại vị trí như thế này. Và khi các bạn thực hiện một cái lệnh bán ở đây thì các bạn đặt stop loss ở phía trên này. Đó. Và trong tình huống ở đây thì các bạn thấy là giá nó tiếp tục đi xuống khá là đẹp. Và nhìn vào đây thì các bạn cũng thấy được luôn, đó là khi mà nó có một cái khoảng đi xuống cũng tương đối là dài rồi thì thông thường nó sẽ giảm cái năng lượng đẩy giá xuống. Và ở đây thì các bạn thấy là nó có những cái sự phân vân nhất định. Tiếp theo đó thì nó có đi xuống nhưng mà cái đoạn đi xuống này thì nó cũng không nhiều lắm, đúng không ạ? Và khi đi xuống như thế thì ở đây thị trường nó có những cái sự phân vân và bị đẩy giá lên. Đó, thì để có thể có được những cái tư duy mạch lạc nhất khi các bạn nhìn vào một cái biểu đồ như thế này thì trước tiên chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những cái thông tin cụ thể mà một cây nến nó cung cấp cho chúng ta. Và ở đây chúng ta sẽ quan tâm đến một số những cái mẫu nến cơ bản. Đó, thì ở trên màn hình các bạn có thể thấy một số những cái mẫu nến cơ bản như thế này. Đây là một cái mẫu nến tiêu chuẩn. Đấy, mẫu nến tiêu chuẩn này thì các bạn có thể thấy được luôn, đó là cái thân nến nó cũng tương đối là lớn này. Có cái phần dâu nến ở phía trên, dâu nến ở phía dưới. Đó. Ở đây thì với một cây nến giảm nó sẽ có hiển thị một cái màu khác, với một cây nến tăng thì nó sẽ có hiển thị những cái màu khác. Và trong các cái nền tảng giao dịch thì màu của cây nến này các bạn hoàn toàn có thể cài đặt được. Thông thường thì với nến giảm người ta sẽ để là màu đỏ, còn với nến tăng người ta sẽ để là màu xanh. Cụm cây nến tiếp theo đó là cây nến spinning top. Với cây nến này thì các bạn thấy là so với nến tiêu chuẩn thì cái thân nến ở đây nó ngắn hơn rất là nhiều. Và dâu nến cũng có nhưng mà dâu nến nó không dài. Đó. Thì ở đây chúng ta sẽ nhận thấy được luôn là thị trường nó có những cái sự phân vân, đúng không ạ? Và ở đây thì nó không có nhiều động lượng để cho nó có thể có những cái nhịp dao động mạnh. Đấy, cây nến tiếp theo của cái cụm nến này nó sẽ
đánh dấu một cái sự đảo chiều của thị trường hoặc là một cái sự tiếp diễn của thị trường khi đã có những cái sự phân vân nhất định. Ở tiếp theo đây thì chúng ta có cái cụm nến Hammer hoặc là Hanging Man. Về hình dạng của cây nến thì các bạn thấy nó hao dùng cây búa cho nên nó được gọi tên là Hammer. Và nhìn vào đây thì các bạn cũng thấy được một cái sự từ chối giá đối với cái vùng giá phía dưới này. Đấy. Thì cái cây nến này nó cũng hoàn toàn có cái tình huống đảo ngược lại nhé. Đó thì có những cái tình huống các bạn sẽ gặp búa ngược, đó là cái đầu to thì nó sẽ ở phía dưới, thế còn cái râu nến dài nó sẽ ở phía trên. Đấy, thì cái tình huống đó nó sẽ là cái sự từ chối giá đối với những cái giá ở phía trên. Đấy, thế còn trên màn hình thì các bạn thấy là nó từ chối giá ở cái vùng giá phía dưới này. Tiếp theo ở đây thì chúng ta có nến doji. Ở nến doji thì nếu mà chia cụ thể ra nữa thì chúng ta lại có những cái trường hợp doji khác nhau. Đấy, ví dụ như là doji thường, doji bia mộ, doji chuẩn hoặc là doji chân dài. Đấy, thì cái trường hợp này nó là một cái trường hợp doji chân dài. Đấy, thì còn đây là những cái trường hợp ví dụ như là doji bia mộ này, đấy, doji chuẩn, đúng không ạ? Đó thì những cái cây nến doji như thế này chúng ta thấy là thị trường nó có những cái sự phân vân. Và ở đây thì khi mà giá đóng cửa trùng với giá mở cửa nó hình thành cái cây nến này, đúng không ạ? Và các bạn thấy nó hiển thị ở đây chỉ là râu nến mà thôi. Và tùy thuộc vào hình dạng của cái doji này mà chúng ta sẽ có được những cái sự từ chối giá ở những cái vùng giá khác nhau hoặc là những cái sự phân vân của thị trường. Cái sự phân vân có nghĩa là cân bằng giữa bên mua và bên bán. Ở đây thì chúng ta có cái mẫu nến bullish engulfing hay là nến nhấn chìm tăng. Đấy, thì cái trường hợp nến nhấn chìm tăng như thế này thì các bạn có thể thấy được là một cái cây nến xanh hay là một cây nến tăng ở phía sau, và thân của cây nến này nó lớn hơn cái cây nến ở phía trước đó. Thì ở đây cái phần tăng nó nhấn chìm hoàn toàn cái cây nến giảm, cho nên nó được gọi là mẫu nến nhấn chìm tăng. Và tình huống này thì các bạn nhìn vào các bạn cũng có thể dự đoán được là như thế nào rồi, đúng không ạ? Cái lực lượng mua nó có ưu thế hơn so với cái lực lượng bán, cho nên giá nó bị đẩy lên. Trường hợp này là trường hợp nhấn chìm giảm. Đó thì nguyên tắc của cụm nến nhấn chìm giảm nó ngược lại so với nến nhấn chìm tăng. Ở đây thì chúng ta lại có một cái tình huống khác, đó là nến bullish harami. Với mô hình này ấy, thì chúng ta thấy là có một cái cây nến tăng ở phía sau, nó nằm trọn trong cái cây nến giảm. Đó. Và ở đây thì chúng ta nhận thấy là thị trường nó đang tích lũy. Và khi mà nó tích lũy như thế này, cây nến tiếp theo nó là một cái cây nến tăng vọt lên, thì rõ ràng là thị trường nó đã quyết định xu hướng, và xu hướng đó sẽ là xu hướng tăng. Đấy. Thế còn trong trường hợp mà tiếp theo đó nó là một cái cây nến giảm, đấy, thì lúc đó nó sẽ hình thành một cái mô hình tiếp diễn. Thông thường ấy, thì cái mô hình này nó xuất hiện ở phía cuối của một cái xu hướng giảm, cho nên nó đặt tên là bullish harami. Trường hợp này thì chúng ta có nến Morningstar. Mô hình nến Morningstar bắt đầu với một nến giảm dài, cho thấy bên bán đang kiểm soát tình hình và vẫn tiếp tục đẩy giá đi xuống trên đà hưng phấn. Tuy nhiên ấy, trên thị trường thì bắt đầu có những cái sự lưỡng lự. Có một phần các cái nhà đầu tư chốt lời, có một phần thì e ngại không tham gia thị trường, và có một cái lực lượng thì họ nhảy vào để họ mua lên. Đó. Chính vì vậy cho nên là sẽ có một cái sự đấu tranh nhất định giữa bên mua và bên bán. Và trong trường hợp này chúng ta có cái thị trường gần như là cân bằng. Tuy nhiên ấy, thì nó cũng không hẳn là một cái cây nến doji như cái phần trước chúng ta đã biết. Nó cũng có một cái sự chênh lệch nhất định giữa giá mua và giá bán. Tình huống này thì chúng ta có một cái dạng doji này. Tuy nhiên ở cây nến tiếp theo đó thì nó là một cây nến đẩy lên. Lúc này thì nó cho thấy là bên mua đã áp đảo so với bên bán. Và những cái tình huống như thế này chúng ta hoàn toàn có thể cân nhắc để tìm kiếm một cái lệnh buy. Trường hợp này thì chúng ta có nến Evening Star. Về nguyên tắc của nến Evening Star thì nó ngược lại so với nến Morning Star. Thông thường thì cái cụm nến này nó sẽ xuất hiện ở phía cuối của một cái chu kỳ tăng. Nói chung ấy, khi mà các bạn giao dịch với một cái biểu đồ nến, các bạn quan sát nến và phân tích thị trường thì các bạn sẽ có thể thấy được là nó có rất là nhiều những cái dạng mô hình nến khác nhau. Và khi đó bạn cần phải hiểu thực sự bản chất của tâm lý trader như thế nào trong cái mô hình nến đó. Và trong thực tế giao dịch ấy, thì thông thường người ta sẽ quan tâm đến cả một cái cụm nến thay vì chỉ quan tâm đến một cây nến đơn lẻ. Bởi vì khi phân tích cả một cái cụm nến thì chúng ta mới có thể dự đoán được thị trường trong một cái khoảng thời gian nhất định. Và cái độ tin tưởng của tín hiệu thì nó cũng sẽ cao hơn so với việc chúng ta chỉ đánh giá một cây nến. Và các cái cụm nến đó thì nó hình thành các cái mô hình giá. Đấy, cho nên là
Ngoài việc tìm hiểu về mô hình nến, chúng ta sẽ cần phải tìm hiểu thêm về các cái mô hình giá. Và một cái trường phái giao dịch chỉ quan sát về mô hình nến cũng như là mô hình giá thì người ta gọi là price action. Lấy ví dụ về cách thức áp dụng thực tế các cái mô hình nến hay là mô hình giá trên biểu đồ như thế này. Thông thường ấy thì khi chúng ta giao dịch, chúng ta sẽ kết hợp các cái vị trí nến hay là vị trí của mô hình giá so với những ngưỡng hỗ trợ hoặc là kháng cự. Đây, tôi sẽ vẽ cái trường hợp này ra này. Thì thông thường á, hỗ trợ hay là kháng cự chúng ta sẽ xét cả một cái vùng cơ. Cái này vẽ chính xác ra thì nó sẽ là một cái vùng giá như thế này. Thì các bạn thấy này, khi mà giá nó bước khỏi những cái vùng giá như thế này, nó đi lên này, rồi nó test xuống này. Đấy, thì nó test xuống như thế này và nó có những cái cây nến bị đẩy lên này. Đấy, rồi tiếp theo đó nữa, chúng ta lại có một cái cây nến đi xuống, nhưng mà đi xuống ở đây thì nó cũng chỉ xuống được một chút thôi, sau đó nó bị đẩy lên này. Đấy. Thế thì khi nó đẩy lên như thế này thì các bạn sẽ thấy được là một cái sự phản ứng giá rõ ràng đối với cái vùng giá này. Và ở đây thì nó đã từ chối giá. Lực lượng mua ở vị trí này nó đã đủ sức để nó đẩy thị trường đi lên. Đó. Thì những cái tình huống như thế này các bạn hoàn toàn có thể cân nhắc để thực hiện những cái lệnh mua tại cái vị trí này. Đó. Và khi các bạn mua tại cái vị trí này thì các bạn sẽ đặt stop loss ở phía dưới đây. Và ở đây thì các bạn thấy là một cái tình huống giá nó test lại cái vùng giá trước đó mà nó đã bị đẩy lên, sau đó nó đi lên rất là đẹp. Thế còn ở phía trên này thì sao? Là thế nào để chúng ta có thể phân tích và tìm kiếm được những cái vị trí vào lệnh đối với những cái tình huống như thế này? Đây, tôi sẽ kéo cái đường giá này lên phía trên này. Đấy. Thì ở đây các bạn thấy là khi mà giá nó đến cái vị trí này thì nó bị đẩy xuống này. Ở phần phía trước này, trước khi giá nó đi xuyên qua thì nó cũng đã chạm vào cái ngưỡng này, sau đó nó bị đẩy lên này. Đấy, trước đó nữa thì ở đây thì giá nó chạm vào cái vùng giá này, rồi nó bị đẩy xuống này. Ở đây nó bứt phá được cái vùng giá này, nó lên được một đoạn rồi nó bị đẩy xuống và nó chạm vào đây, nó phản ứng. Rồi nó đi xuyên qua xong nó lại test lại này, test lại nó có phản ứng này. Rồi đây thì nó đi lên để nó test nhưng mà nó chưa chạm đến cái vùng giá phía trên, nó đã bị đẩy xuống này. Tiếp theo đó thì giá nó đi lên trên đây này. Đấy, nó có vượt quá một chút cái vùng giá này. Nhưng nếu như các bạn chuyển sang những cái khung thời gian lớn thì các bạn sẽ thấy được là ở đây giá nó đi lên, sau đó nó lại bị đẩy xuống luôn này. Đấy, nó đẩy xuống luôn. Rồi bước tiếp theo đó nữa thì sao ạ? Thì nó đi hồi lên một chút rồi nó lại bị đẩy xuống. Đấy. Thì nhìn vào đây chúng ta sẽ có thể thấy được là một cái vùng giá này trước khi nó bị từ chối thì nó đã có một cái sự phá vỡ giả. Đấy, cái này chúng ta gọi là phá vỡ giả nhé. Nó phá vỡ vùng giá nhưng mà nó không thoát được để nó tạo ra một cái xu hướng mới, đó là cái xu hướng tăng. Mà ở đây thì nó đang trên một cái đà giảm như thế này, nó phá vỡ giả, sau đó nó tiếp tục nó giảm xuống. Đấy, và khi mà nó tiếp tục nó bị đẩy xuống như thế thì các bạn thấy này, nó bị đẩy xuống ngược trở lại cái vị trí giá này. Đấy, sau đó nó quay lại nó test để chúng ta thực hiện một cái lệnh giao dịch ở vị trí này. Đấy, các bạn thực hiện một cái lệnh bán nhé. Sau đó các bạn đặt stop ở phía trên này. Đấy, thì chúng ta hoàn toàn có được một cái lệnh rất là đẹp. Đó, thì ở tình huống đây giá nó đi xuống một cái đoạn như thế này và xuống phía dưới này. Đấy, thì nếu như các bạn kéo dài cái vùng này ra, đấy, thì các bạn cũng sẽ thấy được là một cái sự phản ứng giá ở cái vùng này. Đấy. Thế thì khi mà nó có cái sự phản ứng giá ở cái vùng này, giá nó bị đẩy lên nhưng mà bị đẩy lên không mạnh, và ở đây thì nó đã bị đâm thủng xuống phía dưới. Đấy, và khi mà đâm thủng xuống như thế này thì nó lại có tiếp tục một cái sự phân vân ở đây. Những cái trường hợp như thế này làm thế nào để chúng ta có thể dự đoán được cái xu hướng tiếp theo ạ? Các bạn muốn dự đoán được cái xu hướng tiếp theo thì các bạn sẽ kết hợp với cái việc đó là quan sát ở những cái khung thời gian lớn. Đấy, xem là khung thời gian lớn thì xu hướng của thị trường nó là như thế nào. Quá trình mà các bạn phân tích biểu đồ như thế này, các bạn hoàn toàn có thể kết hợp thêm những cái indicator hay là các cái chỉ báo hỗ trợ cho cái việc xác định xu hướng. Đó, thì qua cái cách phân tích như vừa rồi thì các bạn cũng thấy được là trong thực tế thì ngoài việc chúng ta quan sát cụ thể một cái cây nến xem là nó nhấn chìm tăng, nhấn chìm giảm, nó là loại doji, loại hammer hay là một cái loại nào đó, thì chúng ta cần phải phân tích cả những cái cây nến ở bên cạnh, hay nói cách khác là phân tích cả một cái cụm nến. Nói chung là chúng ta sẽ cần phải kết hợp nhiều những cái thông tin để có thể có được một cái lệnh giao dịch với cái độ tin tưởng cao nhất. Tóm lại thì cái biểu đồ nến Nhật nó là một cái công cụ không thể thiếu cho trader Forex. Bạn là người mới thì hãy bắt đầu bằng cách quan sát và ghi nhớ những cái mẫu nến cơ bản, học cách phân tích hay là cách đọc tâm lý của thị trường qua các cái mô hình nến.
Trải qua thời gian luyện tập, tôi tin rằng bạn sẽ có thể hiểu được biểu đồ và những cái thông tin này nó sẽ là một cái thông tin rất là quan trọng trong cái quá trình các bạn thực hiện các cái lệnh giao dịch. Ở trên đây là những cái thông tin cơ bản liên quan đến biểu đồ nến Nhật mà team muốn giới thiệu đến các bạn. Có nhiều những cái thông tin nữa liên quan, tuy nhiên do thời lượng video có hạn nên xin phép dừng ở đây. Các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên cho video một like và nhớ subscribe kênh để cập nhật những cái thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.